Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món sủi cảo nè, vừa hấp luộc hoặc là mình chiên cũng ngon luôn. Bột thì bên ngoài nó sẽ giòn giòn, bên trong có độ xốp mềm, cùng với nhân thịt chống ngán mà đậm đà ngon nữa, dễ làm lắm. Làm sẵn vậy nè, các bạn có thể bảo quản được trong 1 tháng luôn. Khi ăn mình chỉ cần chế biến là ăn được rồi. Bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g bột mì đa dụng nha, từ 9.5 cho đến 11 protein. Bên đây là 50g bột bắp, một cái trứng gà, từ 120 cho đến 150ml nước, thêm nửa muỗng cà phê muối nữa. Rồi bây giờ các bạn cho hết 200g bột mì đa dụng vô trong cái thao. Mình thêm bột bắp giúp cho cái vỏ bột của mình nó có độ mềm. Rồi trộn sơ cái cho muối nó quyện đều vào trong bột. Rồi cái mình lấy cái trứng gà mình đập vô ha. Cái trứng này mình dùng cũng nhỏ vừa thôi, không có lớn quá đâu. Nếu các bạn dùng trứng gà hơi to thì cái lượng nước nó sẽ giảm lại. Trộn đều lên cho cái phần nước và trứng này nè nó quyện đều hết vào trong bột. Thì phần bột của mình nó sẽ kết dính tốt chứ nó không quá mềm. Thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi trộn đều lên cái nữa nha. Cái vỏ bột này thì mình thấy bánh của mình nó có độ mềm. Mình nhồi sơn cái cho hỗn hợp bột của mình nó mịn cái, rồi cái mình đậy lại ha, khoảng 10 đến 15 phút cho nó nở. Phần nhân ở đây thì mình có là bắp cải thảo mình xắt 2 bẹ. Bên đây là nửa chén thịt xay, 1 khúc cà rốt cắt hạt lựu, 1 gốc tư củ hành tây mình cũng xắt hạt lựu luôn. Hành lá mình dùng 2 cọng ha. Rồi bây giờ cho thịt hết vào trong cái tô lớn nè. Tiếp theo là cải bắp thảo, cà rốt, củ hành tây, hành lá. Còn nếu không có củ hành tây thì các bạn dùng củ hành tím cũng được nữa. Mình sẽ nêm vào trong đây 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, thêm chút xíu muối nữa. Cuối cùng là tiêu xay giúp cho nhân nó thơm hơn. Dầu mè thơm thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê nha, giúp cho phần nhân của mình nó dậy cái mùi thơm ngon á. Trộn đều tất cả cho gia vị nó thấm đều hết vào trong thịt. Cái phần này các bạn có thể ướp trước mình để cho nó thấm. Thì mình làm sẵn để vào ngăn mát tủ lạnh vậy nè. Các bạn ướp từ nửa tiếng đến 1 tiếng cho nó thấm nha. Ở đây là mình có hành tím và tỏi băm nè, phi cho nó thơm chút nữa mình dùng Quay trở lại phần bột, nãy giờ mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ cái khối bột lại. Mình gập bột giúp cho bột nó mềm mịn hơn và bề ngoài mặt nó láng bóng hơn nha. Lấy cái khối bột ra thì mình phủ chút xíu bột áo. Bột của mình nó sẽ không có bị dính Nếu mà các bạn làm bột có hơi khô thì mình phủ bột áo ít thôi nha. Còn nếu mà khối bột nó hơi mềm thì mình phủ thêm nhiều bột áo giúp cho bột nó dễ làm, nó không có dính. Rồi xong rồi cái mình sẽ chia ra. Các bạn sẽ cắt ra mỗi một cái viên nhỏ nhỏ thôi, nó dường cái bánh vậy đó. Phủ thêm bột khô, rồi cái mình lấy từng cái viên bột, mình lận từ bên ngoài vào trong. Làm vậy sẽ giúp cho cái phần da bên ngoài nó láng, đồng thời cũng vo tròn viên bột. Làm xong hết thì các bạn sẽ phủ thêm bột áo, rồi cái mình cán mỏng ra. Cứ cán ra cái để qua một bên, chút nữa mình hãy gói. Nhớ là mình mỗi một cái là mình phải phủ thêm bột áo nha. Trộn sơ cái phần nhân lại hồi nãy giờ mình để trong ngăn mát tủ lạnh Các bạn sẽ cho nhân vào giữa. Và nhớ bột áo mình dùng cũng là bột mì đa dụng luôn Túm cho nó sát cái mép vô. Rồi các bạn sẽ tạo hình ha. Mình làm cái kiểu này thì mình thấy đơn giản nha, mà ra cái bánh nó cũng dễ thương nữa. Một cái bánh sủi cảo đã sẵn sàng. Làm xong thì các bạn để qua một bên, rồi cái mình gói tiếp tục nha. Cán sẵn vậy nè, gói nhanh lắm. Mình cho nhân vô cái mình gói một tăng là nó xong mà. Còn các bạn mà vừa cán nó vừa gói thì nó hơi lâu một chút. Bột mình làm cũng mềm cho nên là gói nó dễ. Đây tổng cộng mình làm được bao nhiêu cái chiếc sủi cảo nè. Bánh này thì cũng hơi to nha, không có nhỏ đâu. Nếu như các bạn thích nó nhỏ hơn thì có thể ra nhiều bánh hơn
Một phần là mình đem đi luộc, còn một phần là mình đem đi chiên. Luộc thì các bạn cho vào trong nước muỗng canh dầu hồi nãy mình phi hành tỏi, rồi nước sôi thì hãy cho bột vô. Luộc thì các bạn luộc từ từ thôi ha, đừng có để nhiều quá nó dễ dính chùm vào nhau á. Đậy nắp lại, mình để cho nó sôi khoảng 5 phút để cho nó chín kỹ. Phần bột của mình nó sẽ trong veo vậy nè, và nó nhẹ, nó nổi lên trên mặt là bánh nó chín này. Cái nước này mình dùng ít cho nên mình nêm hạt nêm vô để ăn luôn, thêm chút xíu đường nữa. Bên đây là mình chiên nha. Chiên thì các bạn chiên dầu ít thôi. Đối với cái bánh này mình không cần phải dầu nhiều đâu. Và chiên hai cái mặt bánh cho nó vàng, để ở lửa thấp thôi. Mình trở sơn cái, các bạn sẽ đậy lại mình cho nó chín kỹ nha. Quay qua bên đây thì mình đổ cái phần sủi cảo luộc ra để ăn. Nếu như các bạn làm nhiều hơn thì mình luộc riêng rồi cái mình nấu nước súp riêng nha. Còn ở đây mình làm có một tô cho nên là mình dùng luôn cái phần nước luộc để nêm nếm. Đây là nước tương, mình có pha thêm chút xíu giấm đường, cho thêm tỏi ớt nữa là nó ngon nha. Có thể thêm chút xíu mè rang nữa cũng ngon. Sủi cảo luộc, bột thì mềm dai, và nhân thịt thì mình thấy ăn nó không có ngán. Kết hợp thêm nước tương chua chua ngọt ngọt, cay mặn nữa, ăn ngon mà dễ làm. Làm sẵn thì các bạn đừng có luộc hoặc là cũng không chiên luôn, mình cứ để thẳng vào trong hộp, mình cất vào trong ngăn đông tủ lạnh. Khi nào ăn mình chỉ cần đem ra luộc hoặc là chiên là ăn được rồi. Ngon lắm các bạn, bột thì mềm mềm dai dai, rất là hấp dẫn luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chiên tiếp tục nha, cho đến hết phần bột. Hoặc là các bạn có thể cho vào ngăn đông để mình bảo quản cũng được nữa. Phần bánh này làm sẵn thì mình thấy để dành cũng tiện nữa nè. Bánh sau khi chiên vàng hai mặt, và nhớ là các bạn phải đậy lại nha, nó có cái hơi để nó chín bột kỹ. Bột chín thì mình thấy nó sẽ trong hơn. Để quang bên cho dầu nó rơi xuống bớt ha, nó không có bị hút dầu thì mình ăn nó không ngán. Sẵn sàng thêm một món bánh chiên nữa, ngon mà dễ. Phần còn lại là mình đem chiên hết luôn á. Một phần thì mình luộc có một tô nấu súp ăn. Bột bên ngoài nó giòn nhẹ nhẹ, bên trong thì có độ mềm mềm xốp xốp. Nhân thịt thì mình nêm cũng vừa miệng luôn, chấm thêm chút nước tương nữa. Nước tương kết hợp với giấm đường, tỏi ớt thì nó thơm và nó giảm cái độ mặn đi, thì mình ăn vào nó cũng hấp dẫn. Ngon lắm các bạn, dễ. Lớp bột thì cũng giống như là mình làm bánh quay dạt vậy đó. Mình chấm vào thì mình ăn nó sẽ đậm đà hơn. Tuy nhiên mình ăn không cũng ngon, hoặc là thêm tương ớt cũng ngon nữa. Cách nào cũng áp dụng được cho cái món chiên hết. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với hai món sủi cảo nhân thịt dễ mà nhanh gọn lẹ này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video giúp mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.